ẩn sâu giữa rừng rậm rạp nhất hành tinh, nơi con người chỉ mới đặt chân đến 10% diện tích. Amazon không chỉ là một khu rừng mà còn là một thế giới chưa được giải mã. Và giữa những truyền thuyết về các thành phố đã mất, những sinh vật chưa được phân loại, là một giả thuyết điên rồ nhưng đầy ám ảnh, người ngoài hành tinh đã từng đặt chân đến Amazon và có thể họ chưa từng rời đi. Amazon, mê cung không hồi kết. Thử tưởng tượng bạn đứng giữa một đại dương xanh lá, nơi không có phương hướng, không có hồi kết và mỗi bước chân bạn đặt xuống đều có thể là lần cuối cùng. Đó là Amazon, khu rừng rậm lớn nhất cũng là một mà thậm chí thời gian cũng lạc lối. Amazon không giống bất kỳ nơi nào khác trên trái đất. Nó trải dài hơn 5,5 triệu km vuông, lớn gấp 16 lần diện tích Việt Nam, bao phủ 9 quốc gia Nam Mỹ như một tấm chăn xanh khổng lồ do mẹ thiên nhiên dệt nên từ hàng triệu năm trước. Nhưng điều kỳ lạ không nằm ở kích thước của nó, mà nằm ở những điều con người chưa thể giải mã. Người ta nói rằng, nếu bạn bay qua Amazon bằng máy bay nhỏ, bạn sẽ không thấy gì ngoài một biển cây vô tận. Nhưng nếu bạn dừng lại, đi bộ vào sâu bên trong, từng bước chân sẽ đưa bạn vào một thế giới khác. Một thế giới nơi mà thiên nhiên là vua và những điều con người gọi là logic hoàn toàn vô nghĩa. Từ những ngày đầu thế kỷ 16, các nhà thám hiểm châu Âu như Francisco de Orellana từng đi dọc theo dòng sông Amazon và mang về những câu chuyện không ai tin nổi, những chiến binh nữ dữ dội, những thành phố vàng rực sáng giữa rừng và đặc biệt những sinh vật lạ lùng, sáng như ánh trăng, bay giữa tán cây. Thời đó, người ta cho là mê tín. Nhưng năm 2022, một đoàn nghiên cứu khảo cổ đã công bố một điều gây chấn động. Dưới tán rừng rậm Amazon, tồn tại hàng chục thành phố cổ, được quy hoạch tinh vi, có đường phố, quảng trường, đê điều và cả kim tự tháp bằng đất. Một câu hỏi ngay lập tức vang lên trong giới khoa học: ai đã xây những thành phố ấy và vì sao họ biến mất không để lại dấu vết? Câu trả lời: có lẽ đã bị rừng nuốt chửng. Amazon có một cách rất độc đáo để giấu đi những bí mật của mình. Cây cối nơi đây phát triển nhanh đến mức chỉ cần vài năm là có thể che phủ toàn bộ một khu định cư. Và nếu bạn không có vệ tinh hiện đại hoặc thiết bị quét LiDAR, bạn sẽ chẳng bao giờ biết rằng ngay dưới chân mình là một nền văn minh cổ xưa. Nền văn minh đó là ai? Là người bản địa? Hay là một tộc người đến từ nơi khác? Một số truyền thuyết của thổ dân Amazon kể rằng những người sáng như lửa đến từ bầu trời. Họ chỉ dạy cách trồng trọt, xây dựng, rồi biến mất vào những đám mây. Truyền thuyết hay là ký ức từ một thời mà con người không phải là sinh vật thông minh duy nhất bước đi trong rừng. Một điều kỳ lạ khác, những khu vực sâu nhất của rừng Amazon, nơi chưa từng có người đặt chân đến, lại là nơi người dân địa phương sợ hãi nhất. Họ gọi đó là vùng cấm của bầu trời. Những thợ săn từng kể về ánh sáng lạ xuất hiện vào ban đêm. Những âm thanh phát ra như tiếng kim loại cọ sát và những cặp mắt màu xanh lập lòe giữa bóng tối. Nhiều năm nay, đã có không ít đoàn thám hiểm mất tích không dấu vết. Máy định vị ngưng hoạt động, tín hiệu vô tuyến biến mất. Và khi người ta tìm thấy thiết bị của họ, thường thì chỉ là những bộ xương trắng nằm bên dòng suối cạn. Amazon không chỉ là một khu rừng. Nó là một mê cung sống, nơi mọi quy luật của tự nhiên đều có thể bị đảo ngược. Và trong mê cung ấy, có thể tồn tại những bí mật chưa bao giờ thuộc về nhân loại. Nếu bạn đi vào rừng với câu hỏi, có gì trong đó, có thể Amazon sẽ không trả lời. Nhưng nếu bạn dám hỏi, ai đang sống trong đó, thì câu trả lời, có lẽ, sẽ khiến bạn không bao giờ còn muốn quay trở ra. Những cấu trúc không giải thích được. Không ai ngờ được, dưới tán rừng rậm rạp nhất hành tinh, nơi mà mỗi tán cây như một mái vòm che giấu lịch sử, lại ẩn chứa những cấu trúc mà cả nhân loại hiện đại cũng chưa chắc xây được. Những tàn tích không giống với bất kỳ nền văn minh bản địa nào được ghi nhận. Những dấu vết như thể không phải dành cho loài người, mà dành cho một thứ gì đó, đến từ nơi khác. Năm 2020, một nhóm khảo cổ quốc tế sử dụng công nghệ LiDAR, quét laser từ vệ tinh, để nhìn xuyên qua tầng cây rậm rạp của Amazon. Kết quả khiến cả thế giới khoa học sửng sốt. Hơn 20 khu định cư cổ đại được phát hiện ở vùng Llanos de Moyos, Bolivia. Nhưng đây không phải là những ngôi làng thô sơ như người ta từng nghĩ về thổ dân Amazon. Chúng có đường phố quy hoạch chuẩn xác, quảng trường trung tâm, đài quan sát thiên văn, và đặc biệt là những kim tự tháp bằng đất, cao tới 20 mét, được xây dựng theo hình học thiêng liêng như hình xoắn ốc và hình sao 8 cánh. Câu hỏi lập tức vang lên, ai đã xây nên những công trình ấy? Và họ đã lấy kiến thức đó từ đâu? Không có ghi chép nào, không có tài liệu cổ, và không một dân tộc bản địa nào hiện nay còn giữ lại kỹ thuật tương tự. Những khối đất, dù không phải đá, được nén chặt với một công nghệ chưa thể xác định, khiến cho nước mưa không thể làm xói mòn qua hàng ngàn năm. Các tàn tích không bị mục nát trong khí hậu nhiệt đới, điều gần như không thể. Một nhà khảo cổ trong nhóm nghiên cứu thốt lên, chúng tôi không chỉ tìm thấy tàn tích, mà là dấu vết của một tư duy kiến trúc vượt thời đại. Tuy nhiên, những cấu trúc này chưa phải điều kỳ lạ nhất.
Ở một số khu vực gần rìa phía bắc Amazon, người dân địa phương từng phát hiện những phiến đá được đẽo gọt thành khối lập phương hoàn hảo, nặng hàng tấn, được đặt xếp lớp như thể một bàn tay khổng lồ nào đó đã nâng lên và đặt xuống nhẹ nhàng. Chúng không có dấu vết đục, không có rãnh cắt, và thậm chí nam châm không hoạt động đúng cách khi đặt gần những khối đá này. Thiết bị điện tử bị nhiễu loạn, la bàn quay từ phía. Có thứ gì đó bên trong những khối đá này, không thuộc về địa chất bình thường. Một giả thuyết điên rồ được đặt ra, đây có thể là những thiết bị hoặc cột thu năng lượng do một nền văn minh khác để lại. Một số nhà lý thuyết cổ đại còn liên kết những phát hiện ở Amazon với các đường Nazca ở Peru, những hình vẽ khổng lồ chỉ có thể nhìn thấy từ trên không. Họ đặt ra câu hỏi táo bạo, phải chăng Amazon từng là một phần trong hệ thống liên lạc hoặc điểm hạ cánh của một giống loài ngoài trái đất? Ở vùng Singu, nơi gần với các kim tự tháp đất, có một số hình vẽ trên đá, petroglyph, kỳ lạ đến mức các nhà khảo cổ không dám công bố rộng rãi. Một số hình tròn lồng vào nhau, các biểu tượng giống như bản đồ sao. Và một hình ảnh đặc biệt, một sinh vật với cái đầu tròn to bất thường, thân mình nhỏ và tay dài, rất giống những mô tả về Grey Aliens, sinh vật ngoài hành tinh phổ biến trong văn hóa hiện đại. Điều khiến mọi chuyện càng khó hiểu hơn là khi các nhà khoa học thử đào sâu xuống lòng đất dưới những kim tự tháp bằng đất, họ không tìm thấy hài cốt, không có bình gốm, không có đồ cúng tế như trong các nền văn hóa khác. Thay vào đó, họ tìm thấy những lớp đất đen kỳ lạ, một loại đất nhân tạo gọi là terra preta, có khả năng giữ dinh dưỡng cực cao. Đất này không hình thành tự nhiên, mà được tạo ra bằng cách kết hợp tro, than sinh học, vi sinh vật, giống như một dạng công nghệ nông nghiệp tiên tiến. Vấn đề là, người bản địa không biết cách tạo ra nó. Và ngày nay, chúng ta vẫn đang nghiên cứu cách sao chép công thức đó. Tất cả dẫn về một câu hỏi mà khoa học hiện tại chưa dám công nhận, nhưng cũng không thể bác bỏ. Liệu có một nền văn minh đã từng tồn tại ở Amazon? Không phải là của chúng ta. Và nếu có, họ đến từ đâu? Từ lòng đất sâu, từ quá khứ xa xôi, hay từ trên những vì sao mà đêm đêm chúng ta vẫn nhìn lên? Lời kể người bản địa, bóng sáng từ trên cao. Chúng tôi không gọi họ là thần, cũng không gọi họ là ma. Họ là những kẻ từ bầu trời bước xuống. Ánh sáng đi cùng họ, sự im lặng đi cùng họ, và những bí ẩn vẫn chưa rời khỏi khu rừng này. Câu chuyện được kể lại bởi một trưởng tộc già của người Kayapo, một trong những dân tộc bản địa sống sâu trong rừng Amazon. Khi được hỏi về thời trước thời gian, ông không trả lời bằng lý thuyết, cũng không dùng ngôn ngữ học thuật. Ông chỉ tay lên bầu trời đầy sao, rồi bắt đầu kể. Ngày xưa, khi khu rừng chưa có tên, và con người còn chưa biết trồng trọt hay làm lửa, có những đêm trời như bốc cháy, ánh sáng từ bầu trời rơi xuống như mặt trời thứ hai. Từ ánh sáng đó, những kẻ lạ mặt xuất hiện. Họ không nói ngôn ngữ loài người, nhưng người ta vẫn hiểu họ. Họ cao hơn, gầy hơn, mắt to và sáng như loài mèo rừng. Không bao giờ họ ăn, chỉ đặt tay lên đất và hấp thu thứ gì đó từ lòng đất. Người Kayapo gọi họ là Bep Kororoty, kẻ mặc quần áo sấm sét. Trong một nghi lễ truyền thống được tổ chức hàng năm, người Kayapo vẫn hóa trang thành Bep Kororoty, mặc áo giáp màu bạc, đội mũ tròn kín đầu, tay cầm một cây quyền trượng. Họ mô tả đây là vị khách đến từ Pukatoti, vùng đất trên trời. Bep Kororoty không chỉ dạy họ săn bắn, mà còn chỉ cách làm sạch đất, trồng cây, đọc vị sao và chữa bệnh bằng ánh sáng. Điều kỳ lạ là khi các nhà nhân chủng học phương Tây đến đây vào thế kỷ 20, họ sửng sốt khi thấy các mô tả về Bep Kororoty giống hệt với hình tượng phi hành gia trong bộ đồ không gian hiện đại. Dù người Kayapo chưa bao giờ tiếp xúc với truyền hình hay công nghệ, và người Kayapo không phải tộc người duy nhất có lời kể như vậy. Người Tikuna ở phía tây bắc Amazon có truyền thuyết về người sao rơi, đến vào mùa trăng đen. Họ mang theo những cột sáng có thể làm cây rừng bật gốc, và biết bay như chim, nhưng không vỗ cánh. Sau khi hoàn thành sứ mệnh, họ bay ngược lên trời bằng chiếc giỏ khổng lồ phát sáng, để lại một vùng đất cháy đen, nơi đến nay vẫn không cây nào mọc nổi. Trong một số hang đá cổ của người Marubo, có những bức vẽ người đầu to, không miệng, tay dài chạm đầu gối đứng cạnh những hình tròn có các tia phát ra như mặt trời. Có một bức đặc biệt, mô tả một vật thể bay có hình đĩa tròn, rất giống với mô tả đĩa bay hiện đại. Dù niên đại carbon phóng xạ xác định hình khắc có thể lên tới hơn 3.000 năm tuổi. Những câu chuyện đó, trong hàng thế kỷ, bị xem là truyền thuyết, là trí tưởng tượng của dân rừng sâu. Nhưng rồi một điều kỳ lạ xảy ra. Từ năm 1997 đến nay, hàng trăm vụ ánh sáng lạ xuất hiện ban đêm trên vùng trời Amazon được ghi nhận. Từ Brazil, Peru đến Colombia, người dân chụp lại các vật thể bay không xác định, UFO, di chuyển với tốc độ phi lý, có khi dừng giữa không trung rồi biến mất. Một số nhân chứng, bao gồm cả quân nhân, kể về tia sáng mạnh đến mức làm nóng không khí, khiến cảm giác như da bị cháy nhẹ khi đứng dưới. Và trong một vụ nổi tiếng năm 2007 tại làng Takuti,
Hàng loạt người dân kể rằng họ nhìn thấy bóng người phát sáng đi lại trong rừng sau khi ánh sáng xanh đáp xuống. Dù quân đội Brazil sau đó phủ nhận mọi thông tin, nhưng toàn bộ vùng đất quanh nơi tiếp xúc được phong tỏa và tín hiệu radio tại khu vực biến mất hơn 48 tiếng. Không ai biết những bóng sáng từ trên cao là gì. Không có bằng chứng cụ thể, không có lời xác nhận từ chính phủ. Chỉ còn lại những lời kể không hẹn mà trùng khớp, từ những bộ tộc chưa từng gặp nhau, từ những vùng rừng cách nhau hàng ngàn km, từ những thế hệ chưa bao giờ biết đến Google hay điện thoại. Tất cả đều kể lại về những sinh vật từ trời cao, về ánh sáng không tên và về một lời hứa rằng họ sẽ quay lại. Dấu vết của DNA lạ. Nếu họ đã từng đến, họ sẽ không chỉ để lại dấu chân, mà để lại điều gì đó sâu hơn, bên trong chính chúng ta. Trong bóng tối bất tận của Amazon, nơi ánh mặt trời mất hàng giờ mới chạm được xuống lớp đất mặt, có những điều không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Và đôi khi, bí mật không nằm trong kim tự tháp, không nằm trong đá cổ, mà nằm ở nơi nhỏ bé nhất, trong chính từng tế bào của con người. Câu chuyện bắt đầu vào năm 2012, khi một nhóm các nhà nhân chủng học Brazil và Mỹ thực hiện dự án giải mã gen của một số bộ tộc bản địa sống biệt lập sâu trong rừng Amazon, như Surui, Caritiana và Savante. Mục tiêu ban đầu đơn giản, tìm hiểu tổ tiên, lịch sử di cư và những bệnh di truyền có thể hỗ trợ y tế cộng đồng. Nhưng kết quả nhận được vượt khỏi mọi logic khoa học. Trong bộ DNA của các nhóm người này, các nhà khoa học phát hiện những đoạn gen không trùng khớp với bất kỳ nhóm người Á, Âu hay Phi nào đã biết. Một trong những đoạn gen đó có trình tự tương đồng lạ lùng với một nhóm người đã tuyệt chủng cách đây hơn 30.000 năm ở Australia, gọi là người Australo-Melanesian. Làm sao những người sống ở giữa rừng rậm Nam Mỹ, tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới bên ngoài trong hàng ngàn năm, lại mang dấu vết di truyền của một giống người sống bên kia Thái Bình Dương? Không có bằng chứng nào cho thấy người Australo-Melanesian từng vượt đại dương đến Amazon, nhất là vào thời điểm mà chưa có thuyền, chưa có bản đồ. Và càng không có bằng chứng họ từng trở lại. Một số nhà khoa học hoài nghi, cho rằng đây có thể là sai lệch thống kê. Nhưng khi các nhóm nghiên cứu độc lập từ Đại học Harvard, MIT và Viện Di truyền học tại Đức xác nhận kết quả tương tự, thì nghi vấn không thể bị bỏ qua. Một trong những đoạn mã gen đó nằm ở nhiễm sắc thể 8, còn chứa một chuỗi protein chưa từng được tìm thấy ở bất kỳ loài người hiện đại nào khác. Nó không gây bệnh, nó không có chức năng rõ ràng. Nhưng khi các nhà sinh học mô phỏng trong phòng thí nghiệm, chuỗi protein đó phản ứng với ánh sáng tần số cao. Một nhà nghiên cứu thốt lên, chúng tôi không hiểu vì sao, nhưng nó giống như một loại cảm biến sinh học. Và không ai biết nó dùng để làm gì. Giữa lúc tranh cãi khoa học đang dâng cao, một phát hiện khác càng đổ thêm dầu vào lửa. Trong một ngôi mộ cổ nằm sâu trong rừng Amazon thuộc bang Acre, nơi từng phát hiện các cấu trúc hình học bí ẩn, các nhà khảo cổ phát hiện bộ hài cốt của một người phụ nữ, niên đại khoảng 9.000 năm. Điều kỳ lạ là hộp sọ của bà có thể tích não lớn hơn 20% so với trung bình người cổ. Các rãnh sọ cho thấy cấu trúc tư duy phức tạp, và đặc biệt, xương tai trong phát triển bất thường, giống như để tiếp nhận âm thanh tần số rất cao. Giải mã DNA của bộ hài cốt cho thấy, bà cũng mang đoạn gen kỳ lạ giống người Surui hiện đại. Câu hỏi đặt ra, đây có phải là dòng máu của một chủng người đã mất, hay là của một sự can thiệp nào đó, đến từ bên ngoài? Các giả thuyết nổi lên, một nền văn minh tiền sử từng tồn tại và bị xóa sạch khỏi lịch sử. Một cuộc trộn gen với một loài người khác mà ta chưa từng biết tới. Hay sự can thiệp di truyền từ những kẻ đến từ bầu trời như người cây Apo từng kể. Dù là gì, thì những đoạn mã gen ấy không nói dối. Chúng không phải truyền thuyết. Không phải hình vẽ hay tượng đá có thể mòn mỏi theo thời gian. Chúng sống trong từng tế bào và chờ đợi để được giải mã. Và nếu đúng là có một sự can thiệp, thì mục đích là gì? Một cuộc thí nghiệm cổ xưa, một nỗ lực để gieo mầm trí tuệ vào loài người, hay một lời nhắn mã hóa gửi vào chính ADN chúng ta, đợi một ngày sẽ được đọc lên? Có thể, điều kỳ bí nhất không nằm ở những vì sao xa xôi, mà nằm trong chính dòng máu đang chảy trong cơ thể bạn. Những vật thể bay không giải thích. Chúng tôi thấy nó lơ lửng, không cánh, không âm thanh, không lý do, và rồi, trong chớp mắt, nó biến mất như chưa từng tồn tại. Lời kể của một thổ dân tích Kiuna, vùng Tabatinga, Amazon năm 2003. Amazon không chỉ là mê cung của rễ cây và sương mù, mà còn là phòng thí nghiệm khổng lồ của những điều mà khoa học hiện đại không thể giải thích. Trong suốt nhiều thập kỷ qua, vô số báo cáo, ghi chép, hình ảnh và cả đoạn video được ghi lại từ vùng rừng rậm này, tất cả đều xoay quanh một hiện tượng lặp đi lặp lại, những vật thể bay không xác định. Nhưng điều làm giới khoa học đau đầu là, những vật thể ấy không giống bất kỳ loại máy bay, drone hay vệ tinh nào của nhân loại. Và Amazon, với độ che phủ gần như tuyệt đối của rừng, lại trở thành tấm màn hoàn hảo để che giấu chúng.
Một trong những vụ việc nổi tiếng nhất xảy ra vào năm 1977 tại Colares, một thị trấn ven rừng thuộc bang Pará, Brazil. Suốt nhiều tháng, người dân hoảng loạn vì các vật thể phát sáng hình tam giác, hình cầu và hình đĩa xuất hiện vào ban đêm, lơ lửng cách mặt đất chỉ vài chục mét. Những tia sáng từ các vật thể đó chiếu thẳng xuống người dân, khiến họ cảm thấy tê liệt, khó thở và để lại vết bỏng kỳ lạ trên da. Chính quyền địa phương buộc phải mời quân đội Brazil đến điều tra. Dự án được đặt tên là Operação Prato, tức chiến dịch đĩa bay. Trong suốt 4 tháng, các binh sĩ và sĩ quan cao cấp của không quân Brazil đích thân ghi lại hàng trăm trang báo cáo, ảnh chụp và đoạn video về các vật thể bay kỳ dị này. Nhưng rồi, đột ngột, toàn bộ chiến dịch bị đóng lại trong im lặng, hồ sơ bị niêm phong và người chỉ huy, đại tá Ernst Hollander, qua đời bí ẩn trong căn hộ riêng không lâu sau khi tiết lộ thông tin cho báo chí. Đó không phải là lần duy nhất. Năm 2005, một nhóm nhà nghiên cứu khí tượng học thực hiện khảo sát trên cao tại bang Amazonas. Họ ghi nhận một vật thể kim loại hình cầu, bay ngược chiều gió với tốc độ đều, không có tiếng động, và hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi lực hút trái đất. Máy đo từ trường trong khu vực chuyển sang trạng thái bất ổn. La bàn xoay loạn, và pin các thiết bị bắt đầu sụt nhanh không lý do. Họ gọi đó là hiện tượng điểm trắng, vì trên ảnh vệ tinh, vật thể chỉ hiện lên như một chấm trắng cố định trong không gian, dù máy bay đang di chuyển. Còn người bản địa thì sao? Với họ, những vật thể bay không phải điều mới mẻ. Người Yanomami có từ cổ để chỉ hiện tượng này, Omatepe, nghĩa là con mắt của rừng. Họ kể về những đêm mà ánh sáng từ trời rơi xuống nhẹ như lông chim, nhưng sau đó, người trong làng biến mất không dấu vết. Một số quay lại vài ngày sau, trong trạng thái hoảng loạn, không nhớ mình đã đi đâu, nhưng trên cơ thể có những vết khoét tròn nhỏ như bị châm kim loại. Câu hỏi đặt ra, nếu không phải máy bay, không phải thiên thạch, không phải tự nhiên, thì là gì? Một công nghệ tàng hình của siêu cường quốc chưa từng công bố. Một chủng loài ngoài hành tinh đang lặng lẽ quan sát chúng ta giữa lòng rừng rậm. Hay Amazon, chính là một trạm dừng chân, một cửa sổ giữa các vì sao, đã tồn tại từ thời cổ đại. Cho đến nay, không một tổ chức khoa học chính thống nào giải thích hoàn toàn hiện tượng này. Nhưng những dữ liệu không biết từ đâu xuất hiện, những đoạn video rò rỉ, những lời kể như chép lại từ giấc mơ, vẫn tiếp tục được người ta thu thập, từng chút một, như mảnh ghép của một trò chơi lớn hơn rất nhiều. Có lẽ, bí ẩn không nằm ở việc chúng có thật hay không, mà là, tại sao chúng vẫn đang đến, và tại sao lại là Amazon. Sự thật ở lại trong rừng. Amazon, cái tên nghe như một thế giới khác, không chỉ là rừng, không chỉ là đất đỏ và tiếng côn trùng ban đêm, mà là một cỗ máy thời gian sống động, nơi quá khứ, hiện tại và một thứ gì đó vượt khỏi cả tương lai đang giao nhau trong im lặng. Qua hàng ngàn năm, những bí ẩn nằm rải rác nơi đây vẫn chưa hề lên tiếng. Những cấu trúc không thể xây dựng bằng tay người, những câu chuyện về ánh sáng từ bầu trời, DNA không trùng khớp với bất kỳ giống loài nào đã biết, và cả những vật thể bay như đến từ cõi khác. Tất cả như những mảnh ghép vụn vỡ trong một bức tranh mà nhân loại chưa từng được phép hoàn thành. Điều gì đó, hoặc ai đó, đang ẩn mình giữa những tán cây cao hàng chục mét. Một nền văn minh từng tồn tại. Một thông điệp từ các vì sao, hay một sự thật quá lớn, đến mức chúng ta buộc phải bỏ qua nó để tiếp tục sống. Những nhà khoa học, nhà thám hiểm, quân đội, nhà làm phim, tất cả đều đã đến, tìm kiếm, ghi chép, rồi rời đi. Nhưng Amazon không kể hết bí mật cho bất kỳ ai. Nó thì thầm điều gì đó vào đêm, rồi nuốt chửng những dấu vết vào lớp đất dày phủ đầy mục nát và rễ cây. Người bản địa, những người đã sống cùng rừng suốt hàng thế kỷ, họ không gọi đó là bí ẩn. Họ gọi đó là trật tự của thế giới. Thứ mà nếu con người cố gắng hiểu quá nhanh, thì cái giá phải trả là ký ức của chính mình. Có những câu hỏi không phải để trả lời, mà để nhắc ta rằng ta không biết hết. Giữa đêm Amazon, khi ánh trăng không thể xuyên qua lớp tán rừng dày đặc, nếu bạn nghe thấy một tiếng rít lạ, hay một đốm sáng bay ngang qua như bóng ma, hãy nhớ, có thể bạn đang không một mình. Và nếu sự thật thực sự đang tồn tại ở đây, thì nó không nằm trong sách vở, không nằm trong phòng thí nghiệm, mà nằm ở đâu đó sâu thẳm, nơi chỉ những kẻ dám tin, dám lắng nghe, và dám bước vào, mới có thể chạm đến. Bạn đã sẵn sàng chưa? Bởi khi bạn rời khỏi Amazon, một phần trong bạn sẽ vẫn ở lại. Bạn có tin rằng người ngoài hành tinh từng đặt chân đến Amazon? Hãy để lại bình luận, bấm like và theo dõi kênh TV Quang Thanh để tiếp tục khám phá những bí ẩn chấn động nhất hành tinh.